Chào mừng các bạn đã quay trở lại với series Hôm nay ăn gì của kênh Cô Ba Bình Dương. Lại một cuối tuần nữa rồi, thời gian qua nhanh quá phải không các bạn? Lần này tiếp tục cùng bạn chuẩn bị bữa ăn gia đình trọn vị. Chúng ta sẽ cùng nhau làm món bì cuốn nè, hấp dẫn lắm các bạn ơi. Còn 3 món nữa bao gồm cả món tráng miệng, mình sẽ giữ bí mật để các bạn bất ngờ. Nào chúng ta cùng vào bếp nha các bạn. Đầu tiên là một món đúng kiểu miền Nam. Món bì heo cuốn này bảo đảm sẽ giúp cả gia đình tiêu thụ một lượng lớn rau xanh mà không ngán. Nói thiệt là mình làm ra bao nhiêu cũng hết luôn đó. Cách làm bì này rất chuẩn. Bạn có thể làm bì để ăn cơm sườn bì chả cũng ngon nữa. Bây giờ mời các bạn tham khảo nguyên liệu đơn giản để chuẩn bị trước khi thực hiện nha. Trước khi rim phần thịt này thì mình sẽ trụng thịt nha. Cho nước sôi vào nồi và cho thêm 1 muỗng cà phê muối. Sau đó mình cho thịt vào trụng trong vòng 2 phút để bán đi mùi hôi của thịt nha. Thịt để trụng bì thì các bạn sử dụng thịt đùi hoặc là thịt nạc vai đều được. Xong rồi mình vớt ra để ráo và mình cắt làm đôi như thế này cho thịt mau thấm gia vị và mau chín ha các bạn. Mình tiến hành ướp thịt luôn nè. Với 600g thịt, mình sẽ ướp vào 1 muỗng canh hành tỏi băm, 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê dầu hào, 2 muỗng cà phê nước mắm, 1 muỗng cà phê nước tương, 1 muỗng cà phê đường, 1/3 muỗng cà phê tiêu. Trộn đều và mình để 15 phút cho thịt thấm gia vị. Tiếp theo thì mình cho vào chảo nửa muỗng canh dầu. Khi dầu đã nóng thì mình cho thịt vào chiên nè. Để lửa vừa nha các bạn. Trỡ thịt cho thịt săn đều hai mặt trong khoảng thời gian 5 phút đó. Bây giờ mình cho vào 350ml nước dừa tươi ha. Mình rim cho thịt mềm nha. Nhớ trỡ thịt trong quá trình rim để thịt được chín đều ha các bạn. Khi thấy nước đã cạn bớt á, và nó sánh lại như vậy là thịt cũng đã chín rồi đó. Mình chờ nguội rồi mình xắt thịt luôn nha. Chúng ta xắt thịt thành sợi mỏng và dài cỡ như vậy là vừa nè các bạn. Các bạn xắt cho đều thì nhìn nó mới đẹp được nha. Bì heo này thì mình mua loại bì heo tươi, được bảo quản lạnh. Bì này đã được làm chín rồi các bạn. Trước khi làm thì mình sẽ trụng bì qua nước sôi để bì được sạch và mềm hơn nha. Cho nước sôi vào nồi trụng cho nhanh ha. Mình cho bì vào trụng nè. Mình trụng qua khoảng 40 giây rồi mình vớt ra là được rồi nha. Lưu ý là đừng trụng lâu quá thì bì heo sẽ bị nhão và dính cục nha các bạn. Và mình cho ngay vào thau nước đá lạnh để bì heo được săn giòn và không bị dính ha. Bì đã nguội rồi thì mình vớt hết ra rổ. Vì sợi bì khá dài nên mình sẽ cắt cho ngắn bớt, khi ăn sẽ dễ gấp hơn nha. Xóc cho thật là ráo nước. Bây giờ mình tiến hành trộn bì luôn. Cho bì vào thố lớn để dễ trộn nè. Kế đến là mình cho thịt sắc. Tiếp theo mình cho tỏi. Trộn bì mình dùng tỏi sống mới ngon nha các bạn. Mình dùng tay trộn và bóp đều cho tỏi ngấm trước cho thơm ha. Sau đó thì mình cho thêm nửa muỗng canh bột tỏi vào, trộn lên. Mình dùng thêm một ít bột tỏi cho thơm đó. Nếu không có cũng được nha các bạn. Tiếp tục thì mình rắc thính gạo vào từ từ và mình trộn đều lên cho thịt và bì áo đều thính. Bì này thì mình có thể ăn với cơm tấm sườn bì chả, ăn bún hay nhận vào bánh mì ăn cũng rất là ngon. Các bạn nhớ xem clip hướng dẫn làm cơm tấm sườn bì chả của mình nha. Hôm nay thì mình dùng bì này để làm bì cuốn nha các bạn. Bì mình trộn như vậy là xong rồi đó các bạn.
Cuốn bì thì các bạn chọn bánh tráng loại dày để cuốn nè. Mình dùng bánh tráng hiệu 3 cây tre, nhúng nhanh qua quanh rìa bánh tráng vào nước nè. Dùng tay thấm một ít nước xoa đều lên giữa bánh. Lưu ý là mình đặt mặt bóng xuống dưới, mặt nhám lên trên, để khi mình xoa nước vào bánh đó, nó sẽ nhanh hút nước và nhanh mềm hơn đó các bạn. Tiếp theo thì mình cho rau vào nè. Rồi mình cho bì vào giữa. Cho thêm rau lên mặt ém chặt lại. Và mình gấp hai bên mép và cuộn lại cho thật là chặt. Bạn nào thích ăn bún thì mình có thể cho thêm một ít bún vào, tùy thích nha. Lưu ý là mình cuộn chặt thì khi mình cắt cuốn bì mới đẹp và sẽ không bị bung ra đó các bạn. Và các bạn tiếp tục cuốn như vậy cho đến hết ha. Cuộn xong thì các bạn xếp lại và mình dùng cọ quét một ít dầu tỏi phi vào bề mặt của cuốn bì và xếp chồng lên nhau. Như vậy những cuốn bì sẽ không bị dính vào nhau. Nếu làm nhiều thì các bạn dùng khăn sạch hoặc dùng ráp đậy lại để cuộn bì không bị khô nha. Xếp những cuốn bì lại cho bằng nhau, sau đó mình cắt từng đoạn vừa ăn, khoảng 2,5 phân cho từng đoạn ha. Mình xếp đều vào đĩa cho đẹp ha các bạn. Mình pha nước chấm để chấm bì cuốn gồm có 1 muỗng canh đường, 3 muỗng canh nước lọc, 1 muỗng canh nước mắm và nửa muỗng canh nước cốt chanh. Khuấy tan và mình thêm tỏi và ớt băm vào, mỗi thứ 1 muỗng cà phê. Nước chấm bì cuốn thì nó có vị mặn nhẹ và hơi ngọt một chút là được nha. Còn vị chua thì nó sẽ làm cân bằng giữa vị mặn và vị ngọt là được các bạn. Món này thường có trong những đám giỗ ở các vùng quê Nam Bộ. Đơn giản vậy mà ngon lắm các bạn. Ăn ghiền mà ăn hết luôn cả cuốn này đến cuốn kia luôn đó. Lâu lâu thì các bạn đổi món cho gia đình. Hy vọng mọi người sẽ rất là thích luôn. Có ai thích ăn súp cua không? Chứ cả nhà mình đều thích. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách mình thường nấu súp nha. Món này chuẩn bị nguyên liệu cũng đơn giản, nấu cũng rất đơn giản, lại giàu dinh dưỡng. Hôm nào mệt làm một nồi súp, húp một chén là thấy khỏe ngay. Món này người lớn và trẻ nhỏ đều thích mê. Cùng vào bếp nấu ngay món này với mình nha. Mời các bạn tham khảo vài nguyên liệu cần chuẩn bị trước khi làm món súp cua. Phần nấm hương này mình ngâm nở và cắt sợi nhỏ. Bây giờ mình sẽ đi nấu nước dùng nha. Hôm nay mình sẽ luộc 2 miếng ức gà này cho ngọt nước. Cho vào đây 2 lít nước lọc, 1 muỗng cà phê muối, thêm 15 gram đường phèn. Cho vào nồi hết chỗ bắp, củ cải trắng và cà rốt, rễ ngò, hầm chung với rau củ cho ra nước ngọt. Các bạn có thể hầm xương gà hoặc xương heo đều được ha. Nếu tìm được xương gà thì mình nấu sẽ hợp và ngọt nước lắm. Mình để lửa nhỏ và mình hầm trong khoảng 40 phút. Luộc gà sau 15 phút thì mình vớt ra để nguội. Chờ gà nguội mình xé sợi luôn ha. Xé càng mỏng càng ngon nhé các bạn. Mình xé một cái ức gà thôi là đủ rồi. Còn một cái thì mình để dành làm món khác nha. Sau khi nước hầm và rau củ đã ra hết chất ngọt, mình lọc lại và đông lại lượng nước khoảng 1,4 lít nước. Mình cho qua nồi lớn. Chiêm thêm vào 600 ml nước lọc hoặc nước dừa, hoặc cũng có thể dùng nước cốt gà càng ngọt hơn nha. Mình chiêm cho đủ 2 lít nước. Phần bắp này thì mình lấy khoảng 2 khoanh, tách phần hạt để lát cho vào nồi súp.
Dùng 2 quả trứng gà, tách riêng lòng trắng và lòng đỏ. Mỗi bên mình cho thêm nửa muỗng cà phê hạt nêm. Riêng lòng trắng thì mình cho thêm 1 muỗng canh nước đánh tan. Trứng cút thì mình dùng trứng hộp lọc nước bỏ đi ha. Phần thịt cua thì mình dùng thịt cua hộp đã tách sẵn. Xào thịt cua lên cho thơm nhé. Cho vào chảo một ít dầu. Đợi dầu nóng thì mình cho hành tỏi vào phi thơm và cho thịt cua vào xào sơ cho thơm nha các bạn. Đảo nhẹ tay để thịt không bị nát nha. Phần này mình xào luôn một hộp cua nhưng mình chỉ xài một nửa thôi. Bây giờ mình nấu súp nha. Bật bếp nấu cho nước gà hầm sôi lên. Cho cà rốt, nấm và bắp vào. Mình nêm thêm 1 muỗng canh rưỡi bột nêm, 1 muỗng cà phê muối, khuấy đều lên. Tiếp tục cho gà xé sợi. Trứng cút. Đợi nước sôi nhẹ thì các bạn đổ lòng trứng trắng vào. Vừa đổ vừa khuấy cho lòng trắng tan ra thành sợi. Lòng trắng cũng sẽ giúp nước súp trong hơn đó các bạn. Tiếp tục cho thịt cua. Rồi mình cho đậu cô ve vào sau cùng. Mình hòa tan 100 g bột năng với 100 ml nước. Sau đó cho từ từ vào, khuấy nhẹ cho bột năng tan đến khi phần nước súp sánh đặc lại là được. Mình dùng hết chỗ bột năng này luôn. Đun sôi nhẹ cho bột năng chín. Súp thì mình nấu có độ sánh đặc vừa phải, không quá loãng, tránh tình trạng súp bị vữa nha các bạn. Nếu thích thì các bạn có thể đổ lòng đỏ vào luôn cho giàu dinh dưỡng ha. Nêm thêm 1 muỗng canh dầu mè cho thơm. Trộn đều lên. Vậy là nồi súp cua của mình đã hoàn thành rồi. Nếu ăn liền thì các bạn có thể nêm vào nồi một chút hành ngò và tiêu ha. Bây giờ mình múc ra tô và cùng thưởng thức thôi nào. Súp phải luôn được giữ ấm nóng trên bếp thì ăn sẽ ngon nhất. Mình múc ra chén, sau đó thêm hành ngò, tiêu, dầu mè, ăn kèm với hột vịt Bắc Thảo. Cách làm đơn giản, chúng ta sẽ có ngay món bánh tôm thơm ngon hấp dẫn, lớp vỏ giòn rụm bên ngoài, bên trong tôm ngọt thịt giòn ngon, hòa quyện với lớp phô mai hấp dẫn. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Đầu tiên mình sẽ sơ chế phần tôm này ha. Tôm này mình đã rửa sạch rồi. Các bạn lưu ý với những món tôm lăn bột chiên, mình nên chọn những con tôm lớn một chút để thành phẩm nhìn sẽ đẹp mắt hơn. Ăn thịt tôm cũng giòn hơn nữa nha. Mình dùng tôm này đã bỏ đầu rồi. Mình chỉ cần lột vỏ ra. Lưu ý là nhớ giữ lại phần đuôi tôm cho đẹp nha các bạn. Sau đó là mình dùng một cây xiên nhọn để lấy chỉ lưng ra. Dùng mũi nhọn xiên vào giữa lưng tôm như vậy. Sau đó nhẹ nhàng kéo nó ra. Nếu bị đứt thì mình tiếp tục làm với đốt dưới nha các bạn. Mình lấy chỉ lưng và cả chỉ bụng luôn nếu có ha.
Sau khi đã sơ chế xong thì mình cho tôm vào tô để ướp luôn nha. Mình cho vào đây nửa muỗng cà phê hạt nêm và 1/4 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê tiêu. Trộn đều lên. Mình ướp vào đây thêm nửa muỗng cà phê bột tỏi cho thơm nha. Nếu không có bột tỏi, các bạn thay thế bằng tỏi tươi băm nhỏ cũng được ha. Và để ướp 10 đến 15 phút là được ha. Mình chuẩn bị thêm pha 10 g bột với 10 ml nước để làm bột kết dính nha. Bánh mì sandwich mình cán dẹt rồi cắt phần rìa bánh, cắt thành miếng hình chữ nhật như thế này. Cheese thì mình cắt lát mỏng. Ở đây mình có sẵn cheese cắt lát để ăn kèm với bánh mì. Các bạn dùng phô mai nào cũng được nha. Cắt đôi ra cho vừa với miếng bánh sandwich rồi đặt lên trên. Tiếp theo, tôm thì mình cắt dọc bụng để tôm được thẳng nè. Trải thẳng lên trên. Cuộn lại chặt tay. Cuối cùng lấy một chút bột ướt dán mép lại là được ha. Tiếp theo mình làm tương tự cho đến hết nha. Phô mai nếu thích kéo sợi các bạn dùng mozzarella. Nếu thích vị mặn hơn thì có thể dùng phô mai, cheddar, tất cả đều rất thơm và ngon. Nhớ là cuộn chặt tay và dán chắc mép bằng bột mì hết các bạn. Để qua bên này. Vậy là mình đã cuộn xong rồi. Bây giờ mình đem đi chiên nha. Cho dầu vào trong chảo và đợi cho dầu nóng. Thử đũa thấy dầu sủi tăm là được rồi nè. Cho bánh vào chiên. Lưu ý là mình chiên với lửa nhỏ dưới trung bình nha các bạn, để bánh được chín từ từ ha. Phần tôm ở bên trong sẽ chín kỹ hơn và cũng giòn đều phần bánh ở bên ngoài mà không bị cháy nè. Khi chiên nếu thấy phần bánh hơi bị chảy chia ra ngoài thì mình dùng bột dán phần mép ở đầu bánh lại luôn nè. Mình chiên lần lượt cho đến hết nha. Tôm cũng rất nhanh chín các bạn. Bánh vàng rồi thì mình vớt ra để cho ráo dầu. Vậy là mình đã hoàn thành xong món tôm cuộn bánh mì sandwich. Hôm nay mình sẽ chia sẻ thêm một công thức mới kết hợp hoàn hảo giữa rau câu giòn và dẻo, cho thành phẩm vừa mềm lại cũng vừa đủ giòn ngon. Thêm thành phần từ kem tươi giúp rau câu béo thơm mà không ngấy. Nguyên liệu hoàn toàn tự nhiên, tốt cho sức khỏe. Hôm nay mình làm rau câu ngàn lớp với 2 vị chính, lá dứa và nước cốt dừa. Đầu tiên mình đi rửa sạch và cắt nhỏ lá dứa này. Sau đó đem đi xay nhuyễn và lọc lấy nước. Rau câu lá dứa mình lưu ý là chọn lá dứa già, xanh đậm để khi xay lấy nước không bị đắng nha các bạn. Chuẩn bị phần nước cốt lá dứa xay nhuyễn và lọc sao cho đủ 1,5 lít nước nha các bạn. Công thức hôm nay mình sẽ kết hợp giữa rau câu giòn và rau câu dẻo. Rau câu dẻo hay còn gọi là rau câu trái dừa đó các bạn.
Rau câu giòn mình dùng hiệu cái điện thoại này của Thái nha. Còn rau câu dẻo là của Singapore. Đổ 2 gói rau câu vào nồi. Bịch rau câu giòn là 25 gram và rau câu dẻo là 10 gram. Thêm 770 gram đường. Các bạn đừng sợ nhiều đường nha, bởi vì khi giữ rau câu trong tủ lạnh á, vị ngọt sẽ bị giảm đi rất nhiều đó. Sau đó khuấy đều cho bột rau câu và đường hoàn toàn hòa quyện vào nhau. Điều này rất quan trọng giúp rau câu của mình không bị đóng cục khó tan nha. Bây giờ mình mới đổ nước vào để hòa tan đường nè. Nồi này mình làm rau câu nước cốt dừa. Như vậy mình cho vào nồi 2 lít nước. Lát nữa mình sẽ cho thêm 1,5 lít nước cốt dừa và kem tươi sau nha. Cho 2 lít nước vào hòa tan với đường. Để đây và mình ngâm 30 phút cho rau câu nở. Nồi thứ hai thì mình làm màu lá dứa, cũng tương tự như vậy nha. Pha 2 gói, 1 giòn và 1 dẻo với 770 gram đường và 2 lít nước. Có một công thức rất đơn giản để tính lượng chất lỏng đổ vào rau câu. Cứ 10 gram bột rau câu các bạn cho vào 1 lít nước. Ở đây mình dùng 2 bịch rau câu, tổng cộng là 35 gram. Như vậy lượng nước cộng với các chất lỏng sẽ là 3,5 lít. 2 nồi rau câu đã ngâm đủ 30 phút. Bật bếp và mình nấu sôi hỗn hợp ha. Nồi đầu tiên thì mình thêm 1 lít nước cốt dừa. Nước cốt dừa mình sử dụng loại đóng hộp có sẵn như vậy, rất tiện khi bảo quản và cũng rất béo ngon đó các bạn. Nếu thích cách mình làm, nhớ bấm like. Nếu video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim bên dưới video. Và 500ml kem tươi nếu mà muốn ăn béo nha. Các bạn có thể thay thế bằng sữa tươi cũng được. Nồi thứ hai mình thêm vào 1,5 lít nước lá dứa đã được lọc rồi. Mình sử dụng màu lá dứa tự nhiên nên hơi nhạt. Bạn nào thích mình có thể thêm một chút màu thực phẩm xanh để rau câu của mình được bắt mắt hơn nha. Mình nấu sôi 2 nồi cùng một lúc để lát mình đổ rau câu ha. Nấu với lửa nhỏ vừa để tránh bị trào đó các bạn. Nhớ khuấy đều tay để rau câu không bị xích đáy nồi nha. Đợi cho rau câu sôi lăn tăn một chút rồi sôi bùng là mình tắt bếp ngay. Các bạn nhớ hớt bọt nếu có. Chuẩn bị 2 cái khuôn để đổ rau câu nha. Quạt để quạt cho rau câu mau se mặt. Để đổ rau câu ngàn lớp thì mỗi lớp mình đổ càng mỏng càng tốt ha. Càng đổ mỏng rau câu càng nhanh khô nên tốc độ đổ sẽ nhanh hơn. Với lớp đầu tiên thì mình tráng hơi dày một chút. Đợi bề mặt của rau câu cứng lại, chạm tay vào không dính thì được. Mình đổ tiếp lớp tiếp theo, đổ một lớp mỏng thôi nha các bạn. Để tránh tình trạng tách lớp, mình phải đổ lúc rau câu thiệt là nóng nha. Rau câu sẽ giúp bám dính vào lớp củ tốt hơn nhiều đó các bạn. Chính vì thế trong lúc đổ mình luôn bật bếp với lửa thiệt nhỏ để giữ nóng nồi rau câu nha. Mình lần lượt đổ như vậy cho đến hết khay ha. 2 nồi rau câu mình đổ được 2 khuôn đầy, size 20-30 cm nha. Mình cất vào ngăn mát tủ lạnh ít nhất là từ 6 đến 8 tiếng cho rau câu đông đặc hoàn toàn rồi mới dùng nha các bạn. Đây là rau câu mình đã để tủ lạnh qua đêm nè. Dùng dao mỏng tách rau câu ra khỏi khuôn, úp ngược trên mặt phẳng thớt rồi mình cắt thành miếng vừa ăn ha. Mâm cơm gia đình hôm nay hoàn thành rồi các bạn ơi. Hơi mệt nhưng mà vui ha. Vui nhất là khi cả nhà sắp được thưởng thức những món ăn ngon lành cho chính tay mình thực hiện đó. Chúng ta cùng nhau thử món ăn và thưởng thức từng món để coi tay nghề đầu bếp gia đình ra sao nha. Mời các bạn xem tiếp phần hấp dẫn nhất của video. Mình gắp bì nè, chấm nước mắm chua ngọt. Khi bì đã thấm nước chấm hòa cùng mùi vị rau tươi đủ loại, bì thịt thơm giòn, hợp đến không ngờ luôn. Dễ ăn, đơn giản mà rất ngon, có thể ăn nhiều mà không hề bị ngán luôn đó. Phần nước súp trong có độ sánh đặc vừa phải,
Không quá loãng, cũng không quá đặc, nước súp nêm nếm vừa phải. Phần thịt gà, nấm, dai có màu sắc bắt mắt với cam vàng xanh từ các loại rau củ, vừa đẹp mắt lại đầy đủ dinh dưỡng. Thịt cua thơm và trứng cút luôn là phần không thể thiếu trong tô súp của các bạn nhỏ. Món súp rất là dễ nấu, dễ ăn và rất ngon. Tuy thành phần chuẩn bị nguyên liệu lắt nhắt một chút, nhưng bù lại thành phẩm rất xứng đáng. Bỏ chút công sức nhưng bảo đảm dinh dưỡng hơn ngoài hàng rất nhiều. Chúc các bạn thành công. Cùng thưởng thức thôi nào các bạn ơi. Các bạn xem có hấp dẫn không nè? Mời các bạn cùng mình thưởng thức qua màn ảnh nhỏ nha. Mình chấm cùng sốt mayonnaise hoặc là tương ớt, nước tương đều ngon. Nhìn những cuộn bánh vàng ươm ngon mắt quá. Thành phẩm tôm giòn tan bên ngoài, phần tôm bên trong chín đều, ngọt thịt, giòn giòn. Phần phô mai béo ngậy, thơm phức và hấp dẫn lắm. Món ăn này vừa dễ làm và cũng dễ ăn ha. Người lớn hay trẻ nhỏ đều mê. Mình sử dụng cho bữa cơm gia đình, ăn sáng, ăn chơi hoặc các bữa tiệc đều được nha các bạn. Rau câu mềm nhưng vẫn có độ giòn vừa phải, ăn rất ngon. Phần rau câu có vị béo thơm rõ rệt của nước cốt dừa và kem tươi, hòa quyện với mùi lá dứa thơm phức. Đặc biệt các bạn xem phần rau câu rất là chắc nè, không hề bị tách lớp. Ấn vào các lớp cũng không hề bị nứt ra. Nhiều lớp nhưng dính chắc như một lớp vậy. Cùng vào bếp làm ngay cho gia đình thưởng thức nhé, bảo đảm mọi người sẽ thích mê.